Rồi, sân bay Incheon, 28/12. Tôi với vợ, bay Vietjet đi Hà Nội. 16 ngày ở Việt Nam. Mà nè, quê bả đó. Tụi tôi về nhà. Đêm đầu tiên, phố cổ. Câu hỏi muôn thuở của mọi cặp đôi, ăn gì đấy? Nghe nè. 가봐? 응. 우리 뭐 먹을까? bánh cuốn. 국물 있는 거 먹자. À, 국물? 든든하게. À, 그럼 bánh cuốn 먹으면 안 돼. 아니 그거 거기에 국물 있는 거 없어? 없어. 아, 그래? 이런 거 없어? 어떤 거? 포가 있네 포가. phở phở. 일단 오늘 식당 한번 가보자. À, tua lại xíu. Lúc tụi tôi đáp nội bài nè. Bữa đầu ở Việt Nam. Tô phở, 30 phút sau hạ cánh. Vợ tôi hỏng do dự một giây. Giờ thì hai đứa đi bộ đi ăn tối. Mà đi bộ ở Hà Nội là vậy nè, xe tải, xe máy sượt ngang mặt luôn. Nghe thử nè. 그러면 그만하네. 목소리 계속 이거 마스터부터 계속 하야 되잖아. 그만하네. 알지? 그만. Mà mắc gì phải liều mạng vậy? Vì cái quán bún chả Obama huyền thoại đó. Chờ coi vợ tôi nói gì nha. 12만 동이면 비싼 거지 여기서. 그 여기 물티슈 제외하래. 나 있어. 아니 여기 물티슈 없어? 무디슈 내가 있는데. 여기 3,000원. 그러니까 삼천 지우라고. 원래 표시 안 되어 있어? 안 했어. 다행이네. 원래 다른 데는 돼 있대. 인당 하나. À, còn khăn ướt hả? Không có miễn phí đâu. 3.000 đồng, mỗi người đúng một cái thôi. Tới giờ chấm điểm. 어때? 12만 동이면 이 정도 괜찮아? 한 명당 12만 동이면? 6천, 7천 원? 어? 이거만 갔다 와서 그런가? 미국 뉴스에서 세상에서 제일 맛있는 음식 중에 하나가 있잖아. Tin tức Mỹ, Obama với Bush đúng quán này luôn. 120.000 một phần, cỡ 6-7.000 won. Bánh mì, xoài sấy, Tiger Crystal. Ngủ ngon nha, Hà Nội. Rồi, cắt cảnh cái rụt. Tụi tôi bay vô Gia Lai, Tây Nguyên, quê của vợ tôi. Xứ sở cà phê. Cái máy này một mẻ rang 60kg, chừng 20 phút là xong. Tôi nghe thành 6, anh vui hô, 6 không? 60 lận. Mà một năm họ tăng trưởng 200%. Hồi xưa nguyên chỗ này chỉ là cái sân thường thôi. Green bean. green bean. This Arabica. The different with Robusta. Tắt đèn nhé, Tết. Phòng cà phê nhân xanh. Hả? Arabica bên trái, Robusta bên phải. Anh vui còn làm nguyên màn demo. You are this. Nghe thử nè. Yes. This Arabica. You can see. Here. Come here. Yeah, come here for so easy to look. Tên mấy kiểu rang hả? nhìn Cinnamon, New England, American, City, Vienna, Korean. Anh vui đọc hỏng ngừng luôn. Mà thôi, sáng hôm sau, xe máy ra khỏi phố, về rẫy cà phê nhà vợ tôi. Đúng mùa thu hoạch. Và nó đây nè. Đất đỏ, cà phê trải dài mút mắt. Bả lớn lên giữa mấy cảnh này đó. Nhìn bả kìa, nón lá đội lên, chuẩn như ở nhà mình. Bả hái lia lịa trong khi tôi còn chưa biết trái nào mới là chín. Mà nói nè, cà phê chín thiệt sự nhìn như vậy. Mấy trái nhỏ nhỏ đỏ đỏ á, hái trái đỏ, chừa trái xanh. Và đây, chiến lợi phẩm. Gùi nào gùi nấy đầy ắp. Ly cà phê nào bạn từng uống cũng bắt đầu y vậy, bàn tay ai đó, hái từng trái đỏ một. Nói thiệt, nhìn bả hái cà phê ngay trên quê mình hả? Bay vô tới tận đây là vì đúng cái cảnh này đó. Rồi nè, giao thừa Tết Tây. Ninh Bình, chùa Bái Đính. Mới tới đã giành nhau cái máy quay rồi. Nghe thử nè. Thu nếu sợ thì ngồi đằng đấy sau cũng được ạ. Ngồi trước đẹp hơn đấy.
핸드폰 잘 잡아? Nói cho biết đây là quần thể chùa Phật giáo lớn nhất Đông Nam Á đó. Còn review thật lòng của vợ tôi. Tới liền nè. 신기해. 뭐가 신기해? 베트남에서 이런 곳이 있는 거 처음 해봐. 여기도 사람도 많고. 그래요. 또 Rồi tự nhiên mọi thứ lặng xuống. 좋아. Chùa của xứ bả, mấy thứ bả lớn lên cùng. Bả chỉ nắm lấy tay tôi, rồi hai đứa đi. Bước vô trong cái, thấy liền. Tượng Phật vàng khổng lồ. Nghe tiếng vang là biết cái điện này bự cỡ nào. 108 ngọn ốc này bị khô và kết dính chặt lại với nhau tại vì cái hình ảnh màu sắc của mình ta thường thấy hai người ta cũng nói rằng là 108 Vợ tôi quỳ xuống, khấn một hồi lâu. Tôi lùi lại phía sau, để khoảnh khắc đó cho riêng bả. Có mấy chuyện hổng cần thuyết minh. Điểm tiếp theo, Tràng An. Di sản UNESCO, núi đá vôi và dòng sông chảy xuyên thẳng qua mấy cái hang. Nguyên hành trình là ngồi thuyền chèo Tây hết Á, 1 tiếng rưỡi trên sông, mà pin điện thoại tôi đã tụt còn 86%. Nên dĩ nhiên là tôi quýnh lên rồi. Xong cái hang đầu tiên làm tôi nín khe luôn. 널 내는 거 아니야? 아, 여기 그 언니 여기 사진 찍으러. 우리도 찍자고 해. 큐 먼저 올라가. 야, 우리부터 찍고. 야. 오빠 찍어준대. Chú chèo đò ngõ ý chụp hình dùng ngay giữa sông. Mà trời, tay máy có nghề dữ. Núi đá vôi phía sau, vợ tôi thì cười chắc là mấy tấm tôi khoái nhất chuyến này. Đi được nửa chặng, thuyền tấp vô mấy ngôi đền nhỏ ven sông. Tụi tôi lên bờ, duỗi chân duỗi cẳng, chụp hình quá trời quá đất. Lượt về, tôi hỏi bả thấy sao. Nghe câu này nè. 좋아? 또 오고 싶어? 맨날 잘해서 다 알아요. 많이 오세요. 한국 분들도 많이 오세요. 여기 한국 사람 뭐 거의 없는 것 같은데? 그치? 한국 사람 여기 잘 모르는 것 같아. 다 거의 Bả nói, em muốn quay lại nữa. Mà người Hàn hầu như không ai biết tới chỗ này luôn. Kết thúc 1 năm vậy cũng đâu có tệ ha. Rồi, mùng 1 Tết Tây, và tụi tôi mở màn trên tàu luôn. Vịnh Hạ Long, du thuyền nguyên ngày, vợ tôi chọn Á, quê bả quyết. Con lấy vé anh ơi. Cầm vé cho em luôn. Lấy vé. Khoe nhẹ nè, chỗ này là di sản UNESCO, ngoài vịnh có tầm 1.600 hòn đảo đá vôi. Bữa nay tụi tôi ngắm được cỡ 12 hòn à. Bữa đầu năm mới, ăn trưa trên tàu thì len giữa mấy hòn đảo. Tới khúc này là hai đứa im re. Ai rành vợ tôi rồi thì biết, im vậy là đồ ăn thắng rồi đó. Rồi bước ra bông tàu cái, má ơi. Giờ coi kỹ chuyện gì xảy ra ngay sau khi tôi hô kim chi nè. 사람 너무 많아요. 스마일. 스마일, 김치, 찾았어. 림. 50 진짜.
때리면 안 돼요? Tiếp theo, Hang sửng sốt. Mà thay vì chiêm ngưỡng như người lớn, tụi tôi đi kiếm được hòn đá có tiếng vang. 여기는 구멍 크네. Selfie trong hang cho đủ thủ tục, bả thì xinh, tôi thì đẫm mồ hôi. Tiếp nữa, bãi ti tốt. 일로 와봐. 여기 어떤 거 같아요? 응? 왜 더러워? 왜? 뭐가? 그리고 신발 신어야 돼. 응. 아니면 비가 아파? 나와. À, bả còn đem lá cờ Hàn Quốc nhỏ xíu ra bãi biển Việt Nam nữa chớ. Cuộc hôn nhân của tụi tôi gói gọn trong một tấm hình đó. Tiết mục cuối, chèo cây ác. Mọi người để ý coi tôi huấn luyện bình tĩnh, dịu dàng cỡ nào nha. 응? 걔 잘해. 잘하고 있어. 걔 잘하고 있어. 좋았어. 앞으로. 왼쪽 오른쪽. 어. 조심, 거쪽이 갈 거야. 됐어. 밀어. 밀면 되잖아. Ghi nhận nha, bả thừa nhận là lúc nguy hiểm thì bả chịu nghe lời tôi thiệt. 보이지? Câu này phải bắt ký giấy liền. 조심. 왼쪽으로 해야지. 왼쪽. 또 왼쪽. Lượt về lúc hoàng hôn, bả kể truyền thuyết vịnh này, nàng tiên núi và rồng biển, đàn con chia nhau nửa lên non, nửa xuống biển. Giờ vàng. Tôi hỏi bả bữa nay nhớ nhất điều gì? Nghe nè. 오늘 뭐가 제일 기억에 남아요? 오빠 나한테 화나는 거야. 그다음에 그다음에 먹는 거. 뭘 먹었어? 새우. 오빠 겁지 따주는 거. 응. 했었어? 아유. 맨날 화내요. Rồi, bữa nay nghỉ xả hơi. Vẫn ở Hạ Long, ghé bảo tàng trước. Vợ tôi kết bạn cái một. 안녕. 인형아. 안녕. 가리네. 무기가. 오. 제가 위험해 진짜. 언제 죽는지 몰라. 여기 여자 있네. 할아버지야. 찍어. Khoan, để tôi thanh minh, hầm mỏ than nó tối thui, mà bà cụ đó nhìn y như người thiệt. Và đúng vậy, tụi tôi tạo dáng với từng chú thợ mỏ trong phòng luôn. Từng chú một, hổng sót ai. Bả bày đầu trước đó nha. Hoàng hôn trên đường dạo biển. Bả review bãi biển sao hả? Đợi xíu nha. 오 이쁘다. 예쁜데 더러워. 뭐가 더러워? 왜 빠졌어? 미물 쌀물 그런 거 있잖아 원래. 갯벌. 키우 여기 서봐 사진. Bả phán, đẹp mà dơ. Vậy đó, mà nhìn mấy tấm này đi. Giờ vàng ở đây đúng là khác bọt. Chợ Hạ Long. Một con cá ở đây hả? 튀김이네. 튀김 먹어. 6 triệu đồng. Tính ra là 300.000 won đó. Một con cá thôi đó nha. 이미 떴는데 뭘 그걸 걱정해. 지금 몇 킬로그램이에요? 50. 거짓말하지 말고. 야, 거짓말이야. 깜짝 넘어서. 진짜 크다. Tới giờ ăn vặt. Nói trước nha, mấy món chiên là tôi lắc đầu hết. Còn bả thì không có lắc. Trạm cuối, sâu ánh sáng ngoài biển. Nhớ dòm kỹ vợ tôi nha. Thể nào bả cũng mò ra đồ ăn cho coi.
Ngày nghỉ xả hơi là vậy đó. Tiếp theo, Sapa, núi non, bản làng với một con ngựa trắng. Và nó đây. Tuốt trên vùng núi phía Bắc, mà nói thiệt, cứ như là qua một nước khác luôn. Trạm đầu tiên, bản Cát Cát. Tôi đi mua nước, vậy là một cô bán hàng chốt luôn. Bữa nay tôi là khách ruột của cổ. Nghe thử nè. 오케이 물 하나 사잖아. 물? 여기 있잖아 지금. Siman, okay. 아니 괜찮아. no. 아 괜찮아요. Rồi tụi tôi leo lên điểm ngắm cảnh và đó, tôi hỏng tả nổi luôn. Để mấy tấm hình tự nói. Nói sơ chút, đây là bản của người Mông. Tiếng khác, đồ mặc khác, cái gì cũng khác hết trơn. Hóa ra quê vợ tôi vẫn giấu vài thế giới riêng tuốt trên này. Rồi tự nhiên nguyên cái bản biến thành lễ hội luôn. Nhạc nổi, múa nhảy, ai cũng đổ ra hết. Sapa khuyến mãi tụi tôi màn này miễn phí luôn. Trong khi đó, vợ tôi đã lỡ chạm mắt với một con ngựa trắng. Nên rồi đó, chơi luôn. Nghe bả nói nè. 거기 봐. Nói cho rõ, tiền tôi trả, ngựa bả cưỡi. Nghe đâu lực nó vậy á. 와. Tụi tôi lang thang trong bản tới lúc nắng chuyển vàng. Mà mặt trời vừa khuất núi cái là lạnh liền, lẹ dữ lắm. Nghĩa là, tới giờ ăn. Chợ đêm Sapa. Cái gì cũng xiên que, cái gì cũng nằm trên vỉ nướng. Dĩ nhiên là tụi tôi quất mấy xiên rồi. 다 먹었어. 그러니까 좀 그래서 다른 걸로. 보자. 그냥 간단한 거 사. 아이 그래도 미안하잖아. 내가 전달할게. 걱정하지 마. 아니야. Ra khỏi chợ cái là lọt vô quảng trường toàn bản neon quán lẩu. Biết tiếp theo là gì rồi ha? 사줄까? 이런 거 좀 세트로 좀 많이 사자. 아니 한. 아니야. 이거 뭐라고 적혀있는 거야? 그냥 이름. 내 딸 아니야 여기. 그럼 왜 시켜? 먹으라고. No. 네 주소. 화내지 마요. 맨날 하네요. Xong bữa tối biến thành hội nghị thượng đỉnh về ngân sách. Tiền tiêu vặt của tôi, luật của bả. Nghe nè. 너 다 같이 챙겨주는 거지. 그럼 애기 없을 때 10만 원, 100만 원. 애기 100만 원 어디가 필요해? 그냥 내가 모여서. 아니 내가 적금 들고 거잖아. 이게 뭐야? 애기 있으면은 그 300. 300이 뭐야? Rồi, chính nó đây. Trùng cuối. Fansipan, 3143M. Nóc nhà Đông Dương. Và không nha, tụi tôi hổng có leo bộ đâu. Có cáp treo mà. Cáp treo gì mà ẩu thiệt chớ. Lướt qua nguyên cái thung lũng, bay thẳng lên trời. Và lên tới rồi. Lên 3000M. Cái đầu tiên mình nhận ra là gì? Không khí Á loãng thiệt. Nghe thử câu đầu tiên tôi thốt ra trên này nè. 그럼 내가 가. 어지러워 나. 응. 천천히. Rồi tụi tôi bước ra ngoài sân ngắm cảnh và thấy cảnh này. Biển mây. Đúng nghĩa một đại dương mây, trải tới tận chân trời.
Đây là điểm ngắm cảnh chỗ cột cờ. Cặp giò tôi đình công đúng ngay khúc này. 쏜다. Nghe nè. 여기 먼저 찍자. 내가 찍어줄게. 아니야. 쭉 내려가서. 군이 하얀색 입은 거보다 해군인 거 같아. Không nhìn thấy nó đâu nhỉ? À kia rồi. Còn đây là mấy tấm tôi ưng nhất nguyên chuyến đi. Vợ tôi đứng trên biển mây, ngay trên quê hương mình. Tấm đó chắc chắn phải đóng khung. À, trên này còn có chùa nữa nha. Nguyên một quần thể chùa nổi trên mây. 인사해 엄마 말. 진짜 진짜 매야. mẹ. Tượng Đại Phật đó, nhìn từ trên không, ngự trên tầng mây, kiểu hết nước chấm luôn á. Còn lá cờ trên biển mây. Và vợ tôi chọn đúng lúc này để thả triết lý sống. Nghe nè. 돈 쓸 땐 써야 돼요. 오케이? 응? 이런 데 와서 좀 써. 괜찮아. 썼네. Ba chụp hình không? Ba lên chặn cờ. 너무 좋다. Tới giờ xuống núi, không ai chịu về hết. Mây hình như cũng vậy luôn. Trên đường xuống, tôi thả nhẹ ý tưởng mai mốt leo bộ Fansipan thử. Bả phản hồi sao hả? Bá cái rụt. Nghe nè. 큐 화장 안 했네. 너무 아니야, 장난이야. 맨날 됐어. 화장해야 돼. 혼자 탔다. 저도 혼자 탔어. 좋겠다. Vậy đó. Nóc nhà Đông Dương, nhìn từ trên đỉnh luôn. Ảo thiệt sự. 가면은 다들 만약에 만원 주면은 Rồi, vậy là 16 ngày rong ruổi và tụi tôi quay về đúng nơi mọi thứ bắt đầu. Hà Nội. Còn 2 đêm cuối. Mà thiệt lòng nha, tôi nhớ cái dòng xe này ghê. Loạn xà ngầu, mà là kiểu loạn có biên đạo hẳn hoi. Nghe thử đi. Đây nè, phố đường tàu. Quán cà phê nằm ngay trên đường ray, đúng nghĩa đen luôn. Hai đứa cân nhắc chỗ ngồi như đang chốt mua nhà đất. Rồi cái, ủa, nó tới kìa. 뭐야 이거? 위에서 못 떨어졌어. Đoàn tàu vừa vụt qua sát mấy ly cà phê của tụi tôi luôn. Má ơi, còn phản xạ đầu tiên của vợ tôi hả? Tranh thủ sống ảo. Thiệt tình nể bả luôn. Rồi, phút tô chốt sổ. Luật duy nhất của tôi ở Hà Nội, ăn gì cũng phải kèm bia Hà Nội. Mà trời ơi, nhìn tô phở này coi. 한 개는 얼마인지 알아? 얼마? 아마 6만 원. 진짜 왜 이렇게 비싸? 아까보다? 진짜 여기 비싸. 내가 먹던 거는 5만 원. 근데 엄마 이거 있어. Trạm số 2. Tôi chắc 100% món này là ếch. Vợ tôi phán, không phải, hải sản mà. Bả đúng thiệt. Dĩ nhiên rồi, quê của bả mà. Đêm cuối đi dạo, bả quăng cho tôi câu hỏi bự nhất. Nghe cái này nè. 큐 먹고 싶어요 이거? 오늘 올해 마지막 저녁 어디서 먹고 싶어요? 큐 원하는 대로. 난 다 좋아. 쭉 걸어가면
Tôi trả lời Quy muốn sao cũng được, và Quy muốn ăn quán này. Bánh xèo, xiên tôm sông trên lá chuối, tới còn GoPro cũng có ghế riêng luôn. Bữa tối cuối cùng của chuyến đi: tôm, bánh xèo, bia Hà Nội và một lần nâng ly. 16 ngày rồi mà bả vẫn còn chịu nổi tôi. 16 ngày, 6 vùng miền, từ phần bún chả đầu tiên tới tận biển mây, tất cả đều là quê hương của bả. Tụi tôi sẽ quay lại. Video sau, tới lượt bả làm khách du lịch. Vô. 큐, 새해 복 많이 받아요. 할 말 없어요? 너무한 거 아니야? 큐 화났어? 아니